Hành tinh của chúng ta tràn đầy sự sống, từ những rãnh đại dương sâu thẳm đến những đỉnh núi cao chót vót, một minh chứng cho 4 tỷ năm kiên cường. Tuy nhiên, lịch sử trái đất lại được đánh dấu bằng những sự kiện tuyệt chủng hàng loạt thảm khốc, những khoảnh khắc mà phần lớn sự sống biến mất trong những biến động toàn cầu. Những sự kiện này được thúc đẩy bởi các lực từ sâu bên trong trái đất hoặc từ không gian, đã nhiều lần thiết lập lại tiến trình tiến hóa. Hồ sơ hóa thạch cho thấy một chu kỳ hủy diệt và tái sinh, thách thức cảm giác vĩnh cửu của chúng ta. Đã bao nhiêu lần sự sống gần như kết thúc? Hãy cùng quay ngược thời gian để chứng kiến những cuộc khủng hoảng lớn nhất thế giới. Câu chuyện về sự tuyệt chủng hàng loạt là câu chuyện về sự mong manh của sự sống và khả năng đáng kinh ngạc của nó để tồn tại. Hành trình của chúng ta bắt đầu từ 445 triệu năm trước, vào cuối kỷ Ordovich. Sự sống phát triển mạnh mẽ trong các đại dương, ba thủy, tay cuốn, và những loài cá có hàm đầu tiên thống trị các ran san hô rực rỡ, được xây dựng bởi những loài bột biển cổ đại. Nhưng khí hậu trái đất đã thay đổi. Khi siêu lục địa Gondwana trôi giặt về phía Nam Cực, các sông băng hình thành, gây ra một kỳ băng hà nghiêm trọng. Mực nước biển giảm mạnh, làm lộ ra các vùng biển nông và tàn phá môi trường sống của sinh vật biển. Làn sóng tuyệt chủng đầu tiên ập đến khi các ran san hô sụp đổ và vô số loài biến mất. Sau đó, khi băng tan, mực nước biển dâng trở lại, làm ngập các lục địa và tạo ra các đại dương thiếu oxy. Đòn đánh thứ hai này đã xóa sổ nhiều sự sống hơn nữa. Ba thùy và tay cuồn bị tàn phá. Tổng cộng, khoảng 85% loài sinh vật biển đã biến mất. Sự kiện tuyệt chủng Ordovich Sealer là một bài học rõ ràng về sức mạnh của biến đổi khí hậu và sự liên kết của các hệ thống trái đất. Những loài sống sót như những loài cá có hàm ban đầu đã tìm thấy những cơ hội mới sau đó, tạo tiền để cho những bước nhảy vọt tiến hóa trong tương lai. Ba thùy đã sống sót, nhưng sự thống trị của chúng đã bị phá vỡ, bắt đầu một sự suy giảm kéo dài. Trên đất liền, sự sống chỉ giới hạn ở những loài rêu đơn giản và thầm vi sinh vật. Cuộc kịch tính diễn ra dưới những con sóng. Sự kiện này đã thiết lập lại đồng hồ tiến hóa, cho thấy ngay cả những nhóm thành công nhất cũng dễ bị tổn thương bởi sự thay đổi đột ngột. Thế giới đã mãi mãi thay đổi bởi băng giá, nhưng sự sống vẫn tồn tại. Từ từ tái sinh các đại dương, những ran san hô mới mọc lên, và sự tiến hóa tiếp tục, nhưng ký ức về đại băng hà đã khắc sâu vào lịch sử hành tinh. Sự kiện tuyệt chủng Ordovich Sealer là sự kiện tuyệt chủng hàng loạt lớn thứ nhất trong 5 sự kiện lớn, một khúc giao đầu lạnh lẽo cho những thảm họa lớn hơn nữa. Nó chứng minh rằng sự sống sót phụ thuộc vào sự thích nghi, và rằng các quy tắc của sự sống có thể thay đổi trong tích tắc. Hành tinh đã thể hiện sức mạnh của mình, và sẽ làm như vậy một lần nữa. Mọi sự kiện tuyệt chủng sẽ thử thách khả năng phục hồi của sự sống một lần nữa. Câu chuyện về sự tuyệt chủng hàng loạt chỉ mới bắt đầu. Tựa nhanh đến kỳ Devon 375 triệu năm trước, thời đại của cá, các đại dương tràn ngập cá da phiền bọc thép và sự sống biển đa dạng, trong khi đất liền được biến đổi bởi sự xuất hiện của những khu rừng đầu tiên. Những khu rừng này, với rễ sâu, đã thay đổi đợt và giải phóng chất dinh dưỡng vào sông và biển. Kết quả, sự bùng nổ tạo khổng lồ, tiêu thụ oxy và làm nghẹt thở các đại dương. Các ran san hô stromatolite, từng là trung tâm đa dạng sinh học, đã sụp đổ khi điều kiện thiếu oxy lan rộng. Sự kiện tuyệt chủng cuối kỳ Devon không phải là một sự kiện đơn lẻ, mà là một loạt các cuộc khủng hoảng kéo dài hơn 20 triệu năm, một sự suy giảm chậm chạp, nghiệt ngã. Những loài xây rắn san hô và cá da phiền gần như bị xóa sổ, ba thùy chịu thêm những tổn thất. Sự sống ở nước ngọt và trên cạn phát triển tốt hơn, những loài lượng cư ban đầu và những khu rừng phát triển mạnh đã thoát khỏi điều tồi tệ nhất. Các vụ phun trào núi lửa và sự thay đổi khí hậu đã làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng, tạo ra một cơn bão hoàn hảo của căng thẳng môi trường. Cuối cùng, 75% loài đã bị mất, thế giới xuất hiện đã được biến đổi, cá mập và cá xương trỗi dậy thống trị các đại dương, trong khi thực vật có hạt bắt đầu định hình lại đất liền. Sự kiện tuyệt chủng kỳ Devon cho thấy sự đổi mới trong một lĩnh vực, như sự xuất hiện của rừng, có thể gây ra thảm họa ở một lĩnh vực khác. Sự tuyệt chủng có thể chạm và không ngừng, chứ không chỉ đột ngột và kịch tính. Trong hàng triệu năm, sự sống dần tàn lui không phải bằng một tiếng nổ lớn, mà bằng một tiếng rên rỉ nghẹt thở. Thời đại của cá kết thúc, và sân khấu đã được chuẩn bị cho cuộc khủng hoảng tiếp theo, thậm chí còn lớn hơn. Bài học, các hệ thống của trái đất có mối liên hệ sâu sắc, và sự thay đổi ở một hệ thống có thể gây ra thảm họa cho tất cả. Sự sống đã tồn tại, nhưng những vết sẹo của kỳ Devon vẫn còn. Hành tinh đang chuẩn bị cho thử thách lớn nhất của nó. 252 triệu năm trước, trái đất đối mặt với giờ khắc đen tối nhất của nó, đại tuyết trùng. Siêu lục địa Pangaea là nơi sinh sống của các loài synapsid đa dạng và những khu rừng tươi tốt, trong khi các đại dương tràn ngập sự sống. Nhưng bên dưới Siberia, những vụ phun trào núi lửa khổng lồ, bay Siberia, đã giải phóng một lượng lớn dung nham và khí nhà kính. Nhiệt độ toàn cầu tăng vọt, các chôm băng tan chảy và các dòng hai lưu bị đình trệ. Oxy biến mất khỏi các đại dương, được thay thế bằng hydrosulfide độc hại. Mưa axit làm trụi rừng và bầu khí quyển trở nên chết chóc.
Trên đất liền, các hệ sinh thái sụp đổ. Trong các đại dương, toàn bộ các lớp động vật biến mất. Khi kết thúc, 96% loài sinh vật biển và 70% động vật có xương sống trên cạn đã biến mất. Thế giới gần như bị vô trùng, một vùng đất hoang vắng bị thống trị bởi một vài loài sống sót kiên cường. Sự phục hồi diễn ra chậm chạp một cách đau đớn. Trong hàng triệu năm, sự sống đã vật lộn để lấy lại sự đa dạng. Đại tuyết trùng đã thiết lập lại sự tiến hóa, mở đường cho các nhóm mới, Archosaur, bao gồm tổ tiên của khủng long, trỗi dậy. Sự kiện này là lời cảnh báo cuối cùng, các hệ thống của trái đất có thể tan rã với tốc độ đáng sợ. Mạng lưới sự sống phức tạp, được xây dựng qua hàng tỷ năm, có thể bị phá hủy trong một khoảnh khắc địa chất. Sự im lặng của Key Trias sớm là một minh chứng ám ảnh cho những gì đã mất. Đại tuyệt chủng là thước đo cho sự tuyệt chủng, một bóng ma ám ảnh hồ sơ hóa thạch. Nó cho thấy sức mạnh đáng sợ của núi lửa và phản hồi khí hậu. Sự sống đã tồn tại, nhưng thế giới sau đó hoàn toàn mới mẻ. Những loài sống sót sẽ định hình kỷ nguyên tiếp theo, nhưng ký ức về sự hủy diệt gần như hoàn toàn sẽ không bao giờ phải nhận. Đại tuyết trùng là cuộc khủng hoảng lớn nhất của trái đất, và là sự trở lại vĩ đại nhất của nó. Câu chuyện về sự sống sẽ tiếp tục, nhưng không có gì sẽ giống như trước nữa. Sau đại tuyết trùng, sự sống bắt đầu phục hồi chậm chạp trong kỳ Trias. Các loài Archosaur đa dạng hóa, chia sẻ thế giới với những loài Synapsid lớn cuối cùng, khi khí hậu khắc nghiệt của Pangaea định hình sự tiến hóa. Khủng long nhỏ bé và bị lũ mổ bởi những loài Rauisuchian khổng lồ giống cá sấu và Phytosaur sống dưới nước. Nhưng 201 triệu năm trước, một sự kiện tuyệt chủng khác đã xảy ra, được kích hoạt bởi những vụ phun trào núi lửa lớn khi Pangaea tách rời. Tỉnh magma Trung Đại Tây Dương đã giải phóng dung nham và khí nhà kính, gây ra sự nóng lên toàn cầu và axit hóa đại dương. Sự sống biển bị ảnh hưởng, những loài xây rắn san hô và nhiều loài lượng cư biến mất. Trên đất liền, các loài Archosaur và Phytosaur thống trị đã biến mất. Khoảng 76% loài đã tuyệt chủng, nhưng khủng long đã sống sót, có lẽ nhờ những sự thích nghi độc đáo. Với sự biến mất của các đối thủ, khủng long nhanh chóng đa dạng hóa, lấp đầy mọi học sinh thái. Thời đại của khủng long bắt đầu kéo dài 135 triệu năm. Sự kiện tuyệt chủng này là một chất xúc tác tiến hóa, mở đường cho một triều đại mới. Sự sống sót là về thời điểm và khả năng thích nghi, chứ không chỉ là sức mạnh. Nếu không có sự biến động này, khủng long có thể vẫn là những loài nhỏ bé. Sự trỗi dậy của khủng long được sinh ra từ thảm họa, một thế giới mới được tạo ra trong lửa. Trong 135 triệu năm, khủng long thống trị trái đất, tiến hóa thành những loài khổng lồ như Argentinosaurus và những kẻ săn mồi như T-Rex, động vật có vú vận nhỏ bé, sống trong bóng tối của khủng long. Nhưng 66 triệu năm trước, một thảm họa vũ trụ đã thay đổi mọi thứ. Một tiểu hành tinh rộng 10 km đã va chạm vào Yucatan, giải phóng năng lượng ngoài sức tưởng tượng. Vụ va chạm đã gây ra siêu sóng thần, cháy rừng toàn cầu và bầu trời đầy mạnh vụn siêu nóng. Một mùa đông va chạm sau đó, ánh sáng mặt trời bị chặn, nhiệt độ giảm mạnh và quá trình quang hợp sụp đổ. Thực vật chết, chuỗi thức ăn bị phá vỡ và nạn đói lan rộng khắp toàn cầu. Những loài khủng long lớn không thể thích nghi đã biến mất trong tích tắc địa chất. Bò sát biển, thần lăn bầy và ammonite cũng biến mất, 75% tổng số loài đã bị mất. Sự sống sót ưu tiên những loài nhỏ bé và dễ thích nghi, động vật có vú đào hàng với chế độ ăn linh hoạt. Khi bụi lắng xuống, động vật có vú xuất hiện trong một thế giới trống rỗng những kẻ thống trị trước đây. Chúng đa dạng hóa nhanh chóng, tạo ra dơi, cá voi, linh trưởng và cuối cùng là chúng ta. Sự kiện tuyệt chủng Creta-Paleogen là một lời nhắc nhở kịch tính về sự ngẫu nhiên và thảm họa trong tiến hóa. Nếu không có tiểu hành tinh, khủng long có thể vẫn thống trị và động vật có vú có thể không bao giờ trỗi dậy. Sự tồn tại của chúng ta là kết quả trực tiếp của thảm họa này. Chúng ta, theo một nghĩa nào đó, là con cái của tiểu hành tinh, phát triển mạnh mẽ trong một thế giới bị tuyệt chủng làm trống rỗng. Thời đại của động vật có vú bắt đầu trong bóng tối của thảm họa. Câu chuyện về sự sống mãi mãi được định hình bởi những khoảnh khắc thay đổi đột ngột, vũ trụ. Chúng ta đã chứng kiến 5 sự kiện tuyệt chủng hàng loạt. Mọi sự kiện là một cuộc khủng hoảng độc đáo đã định hình lại sự sống trên trái đất. Sau mỗi thảm họa, sự sống vẫn tồn tại, đa dạng hóa và bắt đầu lại. Những thảm họa cổ đại này đã định hình các lục địa, khí hậu và chính tiến trình tiến hóa. Ngày nay, các loài biến mất với tốc độ chưa từng thấy kể từ thời khủng long, không phải do tiểu hành tinh hay núi lửa, mà là do chúng ta. Tiếng vọng của quá khứ cảnh báo chúng ta sinh quyền trái đất mong manh, và hành động của chúng ta rất quan trọng. Liệu chúng ta có học hỏi từ lịch sử, hay trở thành kiến trúc sư của một sự kiện tuyệt chủng lớn thứ 6?